What's your name? Sejahun. Sejahun. And Manso. Manso. Mấy thằng cô nhỏ kia vừa nói chuyện thì bây giờ mình mới biết là bây giờ là hôm nay là bắt đầu là tháng Ramadan này. Thì trong cái tháng Ramadan này trên đường mình sẽ không có gặp bất kỳ cái quán xá nào để ăn cả. Đấy, đây là một cái khó khăn, rất khó khăn đây. Thì bây giờ mình cũng phải tìm cách để ăn thôi. Người ta ở nhà người ta có thể không ăn được, nhưng mà mình đi bộ này không thể nào không ăn được. Và mình có mì tôm đây, mình sẽ vào trong này mình xin nhờ ít nước nóng để pha mì tôm. Cái ngôi nhà làng thôn quê này. Tourist Uzbekistan, Piskom. Chị này đang chát đất đây các bạn. Đấy, ngôi làng ở nhà ở thôn quê như này đây. Good, thank you. Em này em đang hiểu nhầm, em cầm trà cho mình này các bạn. Salam alaikum. Sen ma ince pardon. Ha? Kogaza ince pardon. Mutin nuşun teo khadatsa. Teo ince pardon. Nhà đây là mọi người thường chát bằng đất này. Đây, như nhà đây là cũng chát bằng đất đây các bạn. Như chị đây đang làm lại cái bức tường ở đây. Trong này có rơm này, có đất này, rồi trộn với nước. Đây. Thank you. Okay. Ồ. Đợi một lát cho mì tôm mềm ra mình ăn này. Trong tháng Ramadan thì mình không mua được đồ, nhưng mà mình là khách du lịch ấy, thì vẫn ăn uống được bình thường. Còn đâu mọi người ở đây thì sẽ không ăn. What's your name? My name is Shahrio. Sahib. Shahrio. Sahiro. Chứ là mình đã không biết là sắp tới mình sẽ sống sót sao với cái tháng Ramadan đây. Anh em nào, cô chú nào đây mà có trải nghiệm mà đi du lịch ở mấy nước Hồi giáo mà đến tháng Ramadan thì bày cho mình cách với. Ok. Thank you. Trời, cô em dễ thương không này. Thấy mình ăn mì tôm này chắc là tội quá, là gia đình chị với cả em nhỏ đây bảo là cầm đồ ăn ra cho mình này. Có bánh mì này, sữa này và ít kiểu như ít bún này. Trời, đúng là một bữa cơm này có tiền không mua được các bạn ạ. Tuyệt vời. Ăn những cái bữa cơm ở khách sạn 5 sao thì nhà hàng 5 sao thì ấm cái bụng.
mà ăn những cái bữa cơm như thế này đây, đúng là ấm cả tấm lòng các bạn ạ. Những đứa trẻ con ở vùng quê Tajikistan này thì cũng không có như ở Việt Nam. Việt Nam mình thì dùng chơi điện thoại nhiều ấy, kiểu như mình hồi nhỏ vậy. Không có điện thoại thì hay đi chăn bò chăn trâu chơi mấy đứa trẻ con. Ô, cái gì đây? Rồi đưa cho cái gì này? Còn trà nữa các bạn ạ. La mật. Dễ thương thật đấy. Đây, món này mình ăn hết rồi này. Món này mình ăn hết rồi này. Món này mình sẽ ăn hết này. Đói quá các bạn ạ. Sáng đi không có chỗ nào mà bán đồ ăn cả. Những cái công việc như là chát tường hay là xây tường các thứ mà ở nhà thì sẽ là đàn ông đảm nhiệm. Nhưng mà vừa nãy chị làm thì mình nghĩ là gia đình ở đây đàn ông sẽ đi làm xa rồi, cũng có thể là sẽ sang nước ngoài làm rồi, nên là những cái việc đấy chỉ còn mấy chị ở nhà làm thôi. Mình cũng vừa gửi gia đình một chút tiền coi như là tiền ăn đấy các bạn. Vì chị nhất quyết chị không bảo là không lấy, nhưng mà mình nhất quyết mình phải đưa. Lại còn cầm cả thảm ra để cho mình ngồi nữa này, chu đáo kinh khủng luôn. Thank you. You're good guy, good boy. Ngồi ngắm những dặng núi tuyết, coi những cái người nông dân cuộc sống thường ngày ở đây, đúng là nó đã gì đâu các bạn. Chị kia vẫn đang miệt mài làm chát vào tường kìa. Đẹp quá. Quá bình yên luôn này. Bây giờ mình sẽ ngồi nghỉ một lát để cho xuôi cơm, xong mình lại tiếp tục hành trình đây. Hả? This is a compote. Compote? Oh, compote. Oh. Compote? You give me. Bây giờ chị này lại tính tặng mình một cái giống bữa trước, tập trước các bạn coi này, cái cô ấy tặng mình này. Trời ơi. Nhưng mà thôi mình trả lại thôi. Nhưng mà mình ghi nhận tấm lòng này. Kore. You drink. I'm donate you. You. Sumo. Chứ mà đang phân vân không biết có nên nhận không các bạn. Trời. To you. To gì? To me. Nhiệt tình quá các bạn. Từ chối thì cũng khó quá, kiểu mọi người cũng nhiệt tình ấy, mọi người cứ bảo là cầm đi á. Nhưng mà thôi thì mình bảo là mọi người để lại ở nhà mà dùng ấy, thì rót ra cho anh xin một cái ly thôi là được rồi. Giờ cô em đang đục ra để cho mình xin một cái ly nước ngâm hoa quả đây. Đấy, các bạn thấy con người ở Tajikistan rất dễ thương đúng không? Ngon. Ok.
bus. Bus. Oh, no. Ozzy, No. push up. Yes. Oh. Ok, bus. Trời. Cuối cùng nó cũng rót ra cho mình hết luôn này. Rahmat ha. Wait. Be careful. Dễ thương thật sự luôn ạ. Goodbye, bye. Goodbye. Thank you na, Rahmat. Giải độc gan Tuệ Linh, sản phẩm chuyên biệt cho người viêm gan virus và xơ gan. Người đang có virus viêm gan trong máu, để phòng ngừa virus bùng phát gây xơ gan, ung thư gan, hãy uống giải độc gan Tuệ Linh. Người thường xuyên uống rượu bia để phòng ngừa xơ gan do bia rượu, hãy uống giải độc gan Tuệ Linh. Giải độc gan Tuệ Linh, sản phẩm được người tiêu dùng bình chọn là sản phẩm bảo vệ gan số 1 Việt Nam. Cái đất nước mà đã vắng người rồi, giờ lại đến cái ngày lễ Ramadan nữa thì thôi, ra ngoài thì càng ít người các bạn ạ. Trời, ngôi làng nhìn thơ mộng thật đấy, quá đẹp luôn. Dòng sông rồi cây cối mùa xuân nở ra, đường xá thì ngon lành. Trời ơi, mình cần đồ ăn. Bây giờ cách duy nhất là đi vào trong quán tạp hóa để mua đồ các bạn ạ. Trứng này, hay là mua ít đồ tí, lấy củi cầm bật lửa đun lên để nấu ăn nhỉ. Cũng được, tí mua mấy quả trứng đấy. Dạo một vòng nữa. Wow, ở đây có xúc xích nữa này. Ok, xem ăn cái gì đây. Toàn đồ bánh kẹo thôi à. Nhịp sống ở đây nhìn cũng rất chậm rãi các bạn. Thì đang trên đường đây, vừa gặp ở chú này ở quán tạp hóa này. Thì mình cũng hỏi chú là có tìm được chỗ nghỉ, biết chỗ nào có khách sạn không. Thì chú cũng biết nói một chút tiếng Anh. Thì bây giờ chú đang dẫn mình vào tìm chỗ nghỉ đây các bạn. Nhưng mà chú cũng không dám chắc là Ok uncle. Chú cũng chưa chắc là mình là liệu có tìm được chỗ nghỉ cho mình không. Thì bây giờ mình sẽ ngồi đợi đây các bạn. Đây thì sau 7 giờ tối là mọi người mới được ăn ở đây. Đây là lần đầu tiên trong đời mình trải nghiệm qua cái thời khắc mà cái thời gian mà tháng Ramadan ở một đất nước Hồi giáo này. Cũng rất thú vị. Assalamu alaikum. Ok, xong rồi các bạn. Thì hôm nay mình sẽ ở đây. Thì ở đây chú này mình cũng chưa rõ đây là một cái chỗ như thế nào nữa. Nhưng mà đây không phải là khách sạn với cả nhà nghỉ rồi. Nhưng bây giờ mình đang giải quyết cái vấn đề là đồ ăn. Thì mình có hỏi chú là tối nấu đồ ăn cho mình được không. Thì chú bảo là bây giờ là Yes, I want. Yes, I want. Thì chú bảo là hãy bây giờ là đi ra ngoài siêu thị đi. Cháu thích ăn cái gì thì mua về đây, xong là tối chú sẽ nấu cho. Tại vì chú cũng không biết mình ăn cái gì. Thôi thế cũng được, may quá. Mình sẽ mua ít đồ để tối nay hai chú cháu sẽ cùng ăn với nhau. How gram, kilogram, what? Half. What do you want? Say. What kind of meat? Cow. Cow.
Very good. I can't remember the language next to me. I think half Half kilo. Nim kilo. Lim. Ủa, nhiều quá. Kilo. No, no. One, no. Just on. Oh yeah, for this time, alone. Nhiều cái biếng con chết của nó. Very fat. Hard good. Ôi thầy cũng Chào. trồng được cũng hơi nhiều các bạn. Sorok. Sorok 40. 40. Chú bảo mình là cái chú kia là This cũng Ramadan, they are afraid. God, afraid God. Do you know? It is Ramadan. so afraid. The God. Allah. Allah. La ilaha la ilaha la ilallah. La ilaha illallah. Wait. Yeah, 40. Thank you very much. Oh, thank you very much. And I want buy some I took. rahmat. Thank you very much. Правильно? Okay. Vừa nãy chú kia thì chú bảo là gia đình nhà chú ấy có gia đình nhá. Thì tối chú ấy sẽ không ăn cùng với mình. Goodbye. Thì mình chỉ I buy something more. Like the egg. Potato. Potato, good. Potato. Sample kaçka? 4 kilogram. Potato. 4 kg. 4 piece. For so many. 1, 2, 3, 4. 1 kilo? No. No, half. And including this. 2 some. Du sa 1 kilo till? Oh. Ja, Arok nu var det. Att på jobba det. Ja, Vietnam. Vietnam? Да. Vietnam хорошо. Хорошо. Thì ở đây đấy thì trong nhà vừa nãy thì chú bảo là chú có gia đình thì chú sẽ ăn cùng gia đình. Thì những cái đồ ăn này là chú sẽ nấu cho mình và chỉ một mình ăn thôi. Two so many. Yeah. Oh, okay. Have you? I have. Can you help me? Sura det ja. Nee, wat telefoon. What is this? This is the camera. Camera. I'm a YouTuber. Welcome to our village, Dada. Welcome to our village. Yeah. So Welcome to our village, Dada. Sura det. Çıkartma gelsin mi? So I will sharing this memory for all the people in Vietnam. Vietnam хорошо. Tajikistan papay. Oh, papay. Vietnam тоже papay. Tajikistan papay. Thank you. You don't take bread. Bread. Uncle, him have the rice. Pirinç öyle. Pirinç. Green. Here, half. Rice. Rice, yes. Do you want plow? I want eat rice. Rice? Yeah. No. Bánh mì ở đây thì bánh mì nó. Hello, salam alaikum. Dễ thương quá. Cái đồ đó, trong cái đồ đó. À, biết đấy, follow me xem. Và nem kilo Indonesia.
half rice. Okay, so I eat the bread. Yeah, no macaroni. Thôi, ăn bánh mì thôi. Just only one. One. Yes. You kilo bread nhá. Đấy. Tối nay mình sẽ ngủ đây đấy các bạn. Bên này có cả gian bếp này. Đấy, tí sẽ nấu ăn ở đây. Good. Mọi người rất thân thiện và dễ thương nữa. Hey. Ôi, ở đây có một cả quán cắt tóc của chú. Barbershop. Có quán cắt tóc ở đây này. Đấy. Rất đơn giản và thôn quê thôi. 5 kilo. 5 kilo cũng hết sức tí khả Đây, chú bảo là đây, bây giờ để chú nấu cho này. Đấy, thì nấu đây thì mình tí sẽ hai chú cháu sẽ ăn cùng luôn. Mà bên ngoài đây kiểu như là một cái nhà tập thể cho thuê vậy các bạn. Bên ngoài thì cũng có người cắt tóc. Thì chú ở đây thì tối nay lại chú lại về nhà nữa. Thì không biết là chú ở đây làm cái gì. Trên này là những cái gian để đồ thực phẩm nấu nướng này. Như những cái hương vị ở đây này. Muối, ớt rồi các thứ ở đây này. Thịt bò này thì chú chỉ cắt ra nhỏ ra rồi ướp muối vào, đợi một lúc cho nó ngấm mặn vào. Không, thế là ok thôi. Mình xin phép mình tắt video cái mình phụ chú cắt khoai tây xong rồi nấu nướng đây. Zanoni. Nhưng mà các bạn nhìn cái hình ảnh bác lớn tuổi mà bác cứ lụi cụi ở đây, không biết bác làm gì. Ok. Bác bảo giờ hay là cho tất cả lẫn lộn vào nhau, cho cả trứng vào ăn thập cẩm luôn. Morning. Dinner. Ok. Kiểu bác đang bảo là đây một chỗ này là để tối ăn này, chỗ này là để sáng mai em dậy mà ăn này. Vừa nãy bác chú nói được tiếng Anh thì chú bảo là bình thường nếu mà mình không ở đây thì bác sẽ ở đây một mình này các bạn, sẽ không về nhà. Có vẻ gia đình vợ bác là như cũng không còn hay sao vậy. Mình vẫn muốn kiểu cho nó thêm một chút. Em good. Không biết bác có gia đình kiểu như bố con cháu rồi vợ đầy đủ không, nhưng mà khi mà mình bước vào đây mình nhìn thấy cảnh bác cứ lủi thủi một mình, nhìn cũng tội các bạn ạ. Cho thêm nước vào thì để một lát cho nó hầm kỹ lại. Không, tí nữa mình sẽ gửi bác tiền này các bạn. Gọi là góp thêm một chút tiền phòng và tiền công cho bác nấu nướng nữa. Không có mình ở thì bác sẽ ở đây. Thì ở đây xem mà
Hôm nay bây giờ là cho các bạn xem tổng thể từng chi tiết cái chỗ này nhá. Đây có tivi này, rồi chỗ này sạc pin này, lịch này. Các bạn biết sao khi mà mình vào đây mình ấn tượng nhất là cái gì không? Đây có những cái thảm này thì không nói rồi nhá. Nhưng mà đây đặc biệt là cái chăn nhung này các bạn. Y chang chăn nhung ở Việt Nam thời xưa đây. Đấy, có khi như cái hồi trước mà các cô các chú nào mà lớn tuổi, ví dụ như năm nay là 50 60 thì chắc thời trước là cưới là cũng dùng bằng cái chăn này nhỉ. Nhớ lại kỷ niệm thời trẻ. Đúng không? Đấy. Bác có vẻ ở đây nấu ăn cũng nhiều, cũng lớn tuổi rồi, đi lại chậm chạp nên là nấu ăn thì bác cũng rửa xong rồi qua thôi, cũng không được sạch cho lắm. Nhưng thôi kệ không sao. Đấy, thịt vẫn còn. Vừa đi vừa hát cũng rất vui tươi và yêu đời đúng không các bạn? Chưa. Tuyệt vời các bạn ơi. Good. Có cái bếp ga sẵn ở đây thì sáng mai mình xem là thích ăn, hỏi bác. Mai mình nếu bác đến đây sớm mình sẽ hỏi thêm bác xem bác thích ăn cái gì nữa. Mình sẽ mua thêm và hai bác cháu ăn. À không, bác là bây giờ đang trong tháng Ramadan mà, thì sau 7 giờ tối bác mới ăn. Nhưng mà thực ra cái đấy các bạn cũng thể xem vừa nãy là bác cũng nếm thử thì cũng bình thường. Thì sáng mai không biết là tháng Ramadan thì bác có ăn sáng không, hoặc là ăn thì ăn mấy giờ. Nếu mà bác đến đây sớm thì hai bác cháu sẽ nấu bữa sáng rồi mình mới đi. Sẵn tiện ở đây có bếp ga mà. Không là mai trên đường là có lấy đâu ra đồ mà ăn đâu. Aka, you and me. You. Chút. Okay. I give you so many. Không. Хорошо. Chú đang chỉ mình cách đóng cửa này. Mình bảo chú ăn mà chú bảo thôi cháu ăn đi. Chú giờ chú về chú ăn với gia đình. Thì bây giờ bữa này đúng là quá sang trọng luôn đúng không các bạn? Trời ơi. Rồi mời tất cả các bạn cùng ăn nhá. Đúng là sang những cái nước này kiểu mình đi tự nấu ăn thì sẽ là hợp lý nhất đấy các bạn. Rồi lại tiếp tục thôi. Chào tạm biệt chú. Thì chú cũng bảo là hẹn là nếu mà quay lại đây thì vào ở đây ở với cả chú nữa, ở với bác nữa. Ok, bye bye. Ok, giờ mình sẽ đi đường này. Những cái hoạt động mà ở trong những cái ngôi nhà mình thấy rất điều hưu luôn. Đây thì cũng là một cái ngôi làng cũng có người sống này. Đấy. Đằng xa kia có một chị đang làm vườn các thứ này. Mọi thứ nó rất
trầm ở trong những cái ngôi làng ở Tajikistan này. Cũng có thể một phần lý do đây là một tháng Ramadan này, nên là mọi người sẽ những hoạt động sẽ hạn chế hơn. Salam alaikum. Đằng trước kia là một cái trường học của mấy em cấp 2. Mấy em thấy mình đang chào đây. Đấy, trường học thì có cả nam cả nữ học chung với nhau. Đúng là hai đất nước đạo hồi, nhưng mà ở Afghanistan với cả ở đây thì khác hoàn toàn luôn. Một anh một chú đang ở trên kia là có cái đang vừa ra thăm đàn dê, thấy mình đi qua giờ đang mời mình vào uống trà đây. Đấy, nhà đằng kia thì bây giờ mình sẽ lên đấy uống một ly trà này. Đấy, chú này ui nhà nhiều dê cừu không đấy các bạn ơi. Salam alaikum. Good. Giờ mình sẽ mời các bạn vào trong nhà nhá. Ở đây nhà có trẻ con, có cái nồi luôn này. Mình nghĩ là đây là đang là trong tháng Ramadan đấy. Thế nên chú nhìn mình biết mình là người nước ngoài ấy. Nên là nghĩ cái cung đường này sẽ không có quán xá nào cả. Nên chú có mời vào đây để ăn uống ấy các bạn. Đấy thì tâm lý của mọi người là như vậy. Nhà khung cảnh rất bình yên luôn này. Vườn rau, vườn tược, cây hoa đào, hoa mơ mận, cừu dê nuôi đầy nhà luôn. Đây dưới nhà đây là một cái chuồng dê này. Nhà thì sẽ giống bên trên. Đấy, nhà đây cũng nhỏ nhắn dễ thương. Chú Donak. No Donak. Это территория. Там дар. Дар там. Потом это Обитогмат. Обитогмат. Хорошо. Хайрабад, Вешканд, потом Панджикент, туда. Да. Анко. Chút. Ok. Chút. Okay, thank you. Вода? Есть? Hi. Cơ. Salam alaikum. Okay, mình chắc chỉ là đứng bên ngoài thôi các bạn. Thì nhà có phụ nữ thì ở vùng thôn quê chắc là mọi người sẽ chú trọng hơn một chút. Thì mình ở bên ngoài thôi, không vào bên trong nữa, không xin vào bên trong. Nhà có cả vườn bò luôn, chuồng bò luôn này, rất dễ thương. Ok, thế là có một mẩu bánh mì chú cho để đi dọc đường rồi. Mấy con dê này chắc là mới đẻ được mấy ngày đây. Dễ thương phết đấy. Đâu cũng thấy dê cừu luôn. Nhà chú chắc là chùm dê ở trong làng này rồi. Đây các bạn thấy là trên đường chỗ này có kiểu nước từ trên núi chảy xuống ấy. Mà nước trên này thì nó có núi tuyết thì rất lạnh. Mà mọi người có tận dụng làm cái tủ lạnh tự nhiên luôn này. Ui dồi ôi, lạnh cóng luôn các bạn ơi. Đấy, đi trên đường những cái vùng thôn quê mà cũng có những cái bác mà bác ấy ra đường bác quét này. Thảo nào đường xá ở Tajikistan nó sạch sẽ như vậy luôn. Đây các bạn nhìn này, những cái nơi mà chả có ai thế này cả. Chứng tỏ ở đây cái
bảo vệ môi trường của người ta là cực kỳ tốt luôn ạ. Cực kỳ ý thức luôn. Thôi bây giờ thì biết sao rồi các bạn. Phải ăn tạm những cái bánh kẹo dọc đường để có cái nhét vào bụng thôi. Ăn cả mì tôm đã. Đúng là đi như kiểu mình đây nhá, không những cần phải ý chí phải kiên định một chút này, đôi chân là phải vững này, cái bụng là phải khỏe nữa các bạn. Quên cả số tài khoản là cũng phải cố làm sao để kiếm nhiều nữa để mới có thể đi được. Nhưng mà nói chung thì có lúc này lúc kia thì đây cũng là một cái thú vui trong hành trình nhá. Khi mà mình đang rất đói như thế này, mình đang thiếu đồ ăn như thế này, nhưng mà vài hôm nữa đến một cái chỗ thành phố lớn hơn này, nó có nhiều đồ ăn này, thì lúc đấy cái cảm xúc của mình, cái ăn miệng mình ăn sẽ cảm tưởng ngon hơn này. Thì như vậy thì sẽ cảm tưởng nó vui hơn đấy. Có lúc buồn, lúc vui. Ok, mời các bạn cùng ăn trưa với mình. Đây mì tôm đây. Chú kiểu đi đường xa này, có tạt vào cái bóng râm ven đường mà nghỉ này. Cảnh rất thơ mộng đúng không các bạn? Salam alaikum. Chắc là đi đường xa các bạn. Những người nông dân ở đây là sẽ trồng lúa mì. Mùa này là sẽ trồng lúa mì đấy các bạn. Đấy. Kết hợp cùng với cả những cái cây ăn quả nữa. Nhưng mà cái tháng này, tháng nhịn ăn vào ban ngày, nên là cái việc các cô các chú đi làm đồng sẽ rất vất vả đây. Như đằng xa kia có hai cô này. Dọc đường đi mình không có thấy mà những cái người mà lứa tuổi bằng mình, như kiểu thanh niên như mình này, thì rất ít. Thì trong làng, những cái làng quê ở đây là chủ yếu là phụ nữ và trẻ con và người lớn tuổi. Đây bây giờ mình có dùng một đoạn Google Dịch này, mình ghi là chào anh, tôi đến từ Việt Nam này, tôi đang trong hành trình đi bộ vòng quanh thế giới này và đang trên đường tới Uzbekistan này. Hôm nay đến đây không tìm được chỗ nghỉ, xin phép anh có thể cho tôi ở nhờ nhà anh được một đêm được không? Được chứ, tôi sẽ gửi anh tiền phòng như khách sạn, cảm ơn anh nhiều. Đấy, thì mình sẽ dùng đoạn này để lên trên này để hỏi anh trai kia. Tại vì nếu mà ưu tiên hỏi mình sẽ hỏi là người lớn, là đàn ông thì sẽ dễ hơn. Thì nó sẽ không có những cái rào cản về kiểu như là tôn giáo, thì người ta kiêng gặp phụ nữ này. Assalam. Cũng không được rồi các bạn ơi.